lại với Lisa Channel. Và hôm nay các em thấy quyển sách trên tay chị có gì đặc biệt không nè? Đó chính là linh vật của năm nay, đó chính là con rồng nè. Và chị đang làm một ngôi nhà dành cho bạn rồng đáng yêu của mình nè. Chú rồng này mặc một chiếc áo yếm được in hình những đồng tiền ở bên trên nè. Và ngôi nhà của chú rồng cũng có đầy đủ nè, chúng ta cũng có bồn tắm nè và bồn vệ sinh nè. Đánh răng rửa mặt xong rồi thì chị sẽ cho bé rồng này đi qua bên này tắm rửa một lát cho sạch sẽ nha. Sau đó mặc một chiếc đầm thật dễ thương và đi qua ăn sáng nè. Món ăn của ngày hôm nay của bé rồng đó chính là một chiếc bánh dâu tây rất là to luôn nè. Sau khi ăn xong chị sẽ cho bé rồng đi thay đồ nha. Chúng ta sẽ mặc cho bé rồng một bộ áo dài rất là dễ thương, một màu đỏ tượng trưng cho sự may mắn của đầu năm nè. Áo dài này rất là dễ thương đúng không nè? Và các em thấy quyển sách này như thế nào và bé rồng này như thế nào thì hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách bé rồng này nhé. Cách làm thì cũng cực kỳ đơn giản thôi nè. Chúng ta sẽ cần phải in những cái trang này ra trước nha. Các em có thể bấm dừng video để vẽ lại theo chị nha. Hoặc là các em có thể bình luận dưới video để chị gửi cho các em nha. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng kéo và cắt tất cả những cái hình này ra nhé. Và đây là thành quả sau khi chúng ta đã cắt xong rồi nè. Và khi đã cắt xong rồi, bước tiếp theo của chúng ta chính là tiến hành ráp những cái trang này lại nha. Và để dán những trang này lại thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt. Và chiếc giường của bé rồng thì cực kỳ đơn giản, đó là chúng ta chỉ cần sử dụng dao rọc giấy rọc một đường này nè. Giống như của chị, như vậy là chúng ta đã có giường cho bé rồng rồi. Và với những trang còn lại chúng ta cũng sẽ làm tương tự như vừa rồi, chính là sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán lại thôi nha.
Và chị đã làm xong quyển sách Bé Rồng để chào đón năm 2024 rồi nè, cực kỳ dễ thương luôn đúng không nè? Và cách làm cũng đơn giản, các em hãy làm thử nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.